until, well, 9:30 for me. A few more minutes before we start. Yeah, I think we should do that. Thưa thầy cô, chúng ta sẽ cùng đợi trong 2-3 phút nữa chúng ta sẽ bắt đầu buổi chia sẻ hôm nay nhé. Để có những thầy cô nào chưa vào được thì chúng ta cũng đợi để có thầy cô cũng chuẩn bị và vào và tham dự kịp giờ của chúng ta. Tweet, I did change the order of some of my slides, just so you know. As we discussed, I put some more things toward the end and more of the activity. Okay. Yeah. So you are aware. I haven't know yet, but you just change the order and do not like everything. You do not change the content, so it's okay. No. Okay. I will found Mr. Tan. Do you see them here? Yeah. Yes, he sent me a message, but I do not see him. Maybe too many people. I see him. Okay. Just right here close, so I can mute every participant. Oh, right. Okay, so I think we can start now. Okay. Good morning to all of my friends over in Vietnam. It's a pleasure to be with you. Xin chào các thầy cô giáo ạ. Thật là vui và vinh dự cho tôi khi mà buổi sáng nay được gặp các thầy cô qua Zoom này và cùng chia sẻ với các thầy cô thông tin một vài cái kiến thức mới, hoặc là chia sẻ với thầy cô một vài cái kiến thức từ tôi là một giáo viên bên Mỹ. Recording in progress. I have been to Lào Cai, I think 4 times, and I've loved it. Và tôi đã từng có cơ hội đến Việt Nam và đến với Lào Cai chắc khoảng 4 lần và thực sự rất là nhớ lần này vì chúng tôi không được đến Lào Cai, không được có thầy cô năm nay. I'm wearing my Be Unique shirt from one of our. Cô có nhớ chiếc áo mà tôi đang mặc không? Đây là chiếc áo của chủ đề năm 2016 Be Unique, và tôi rất là nhớ những cái thời gian mà chúng ta có thể tương tác trực tiếp cùng nhau. And I'm going to be presenting on the effects of dopamine on learning. Do you see my screen? Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với thầy cô về chủ đề tác dụng của dopamine trong học tập. Thầy cô nhìn thấy màn hình của tôi không ạ? Miss Jennifer. So I will mute the participants. So please turn on. Okay. I will do. Okay. And so the session is about making learning fun and memorable so students learn more. And I think through this COVID pandemic, this is something that we all really need. Cái việc tạo cái dopamine cho học tập cho học sinh này để làm cho việc học tập của các em đầy thú vị và đáng nhớ hơn, và từ đó mà học sinh cũng sẽ muốn học nhiều hơn. I teach the 3rd grade in primary school at Rainstorm Elementary School in West Virginia, USA. Tôi hiện đang là giáo viên lớp 3 của một trường tại bang West Virginia mà tôi đang sinh sống.
Our goals will be to understand the connection between social, emotional learning and mastery of content. Mục đích của buổi học hôm nay để đạt được là chúng ta sẽ hiểu được mối liên hệ giữa giáo dục cảm xúc xã hội và việc làm chủ nội dung. We will also share ideas to help you plan instruction that motivates all learners. Và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cũng như là chia sẻ những ý tưởng cho nhau để có thể lập kế hoạch hướng dẫn và thúc đẩy cái niềm yêu thích học tập của các em học sinh. We're connecting a long way to be together this morning. So again, thank you. Mỗi năm thì tôi bay tới 19 tiếng 50 phút để có thể đến Việt Nam. Năm nay thì chúng ta mặc dù có không phải bay nhưng mà vẫn rất là vui vì được cả các thầy cô trực tuyến như thế này. And I wanted to show you a picture of my family on the left. Trên màn hình thì các thầy cô nhìn bên tay trái thì đây là bức ảnh chụp gia đình tôi ạ. I have 4 children, and so our home is very busy. Tôi có 4 người con và đồng nghĩa với việc là công việc làm mẹ ở nhà cũng rất khá là bận rộn. Yeah. 2 teenagers and 2 small children. 2 bạn tuổi teen và 2 bạn vẫn còn nhỏ. And a wonderful husband. Và một người chồng rất là tuyệt vời. And then on the right is a picture of my 3rd grade students doing a STEM activity where they're using sticks and weights to build bridges. Và phía bên tay phải ở trên màn hình của quý vị thì đây là bức chụp lớp học của tôi là những học sinh lớp 3. Đây là 2 học sinh lớp 3 đang thực hiện cái hoạt động trên lớp, sử dụng những cái đồ bỏ đi và băng keo để làm cái hoạt động trên lớp. Tôi giao cho hai em. And I just wanted to share from my heart why I chose top. Và tôi rằng là tôi đã chia sẻ với quý vị cho các bạn tại sao tôi chọn cái chủ đề này để chia sẻ với các thầy cô ngày hôm nay. Last year in 2020, Recording in progress. Các em học sinh của mình. when we came back into the classroom, the students actually sit at their desks all day and wear a mask and be socially Kể cả khi distant from mà one another. được phép quay trở lại lớp học thì chúng tôi vẫn phải tuân thủ cái việc giữ khoảng cách ở trong lớp. Do đó mà mỗi học sinh phải ngồi một mình một bàn và cách xa nhau, cũng như là đeo khẩu trang trong suốt giờ học. I learned more about dopamine and how important it is to bring the fun back into learning so students learn more. Vì thế là tôi đã cố gắng để tìm hiểu những cái cách khác nhau để có thể tạo niềm hứng thú học tập hơn cho các học sinh của mình. Thì trong quá trình tìm hiểu tôi nhận thấy rằng là tác dụng của dopamine nó rất là tốt và rất là có ích trong cái việc tạo hứng thú cho các em. So eventually restrictions were lifted and students were allowed to get up from their seats as long as we washed the hands and washed all the tools after. But I learned how it was very important to increase the dopamine for myself as well as my students. Vì thế là tôi đã quyết định là áp dụng cái mà tôi vừa nghiên cứu vừa học được để vào các lớp học của mình. Tôi cũng sử dụng những cái hoạt động rồi là tạo những cái bài tập khác nhau ở trong lớp để cho các em có thể đứng dậy đi lại hoặc là vận động tay chân của mình để các em đấy cảm thấy không quá nhàm chán chỉ ngồi một chỗ. Và tôi cũng nhận thấy một điều nữa là chính cái tác dụng của dopamine đấy cũng rất là có ích đối với chính bản thân tôi là một giáo viên. So some of my content is for the adults, for the teachers. Và một số cái phần chia sẻ trong bài chia sẻ của tôi ngày hôm nay thì cũng là những phần chia sẻ cho riêng là những giáo viên của chúng ta.
So let's connect. I have some questions. If you could type in the chat, where are you from and what do you Và bây do? giờ chúng ta hãy cùng làm quen thầy cô nhé. Xin mời thầy cô có thể nhắn tin vào phần chat box cho chúng tôi biết được là thầy cô đến đâu, thầy cô đến từ trường nào, dạy trường nào và thầy cô dạy môn gì được không? Thầy cô trả lời hai câu trên trước. And I have a question. What do you think motivates your students to do well in school? Và trong khi thầy cô trả lời hai câu hỏi trên thì thầy cô cũng trả lời thêm câu hỏi phía dưới cho bọn em được biết là điều gì thầy cô nghĩ là điều gì giúp thúc đẩy học sinh của chúng ta học tốt lên. Xin mời thầy cô trả lời 3 câu hỏi đầu trước. Do you think I should try the spinner tweet or just let everyone share? I think just let everyone share. Yeah, because they are in primary school. Okay. So some teachers said that they joined the same class yesterday, so I will like make clear to the teacher. Cô Dung và cô, nếu mà cô tham gia nội dung này rồi thì chắc là bởi vì là có 2 Zoom chạy song song ấy, sau cô kiểm tra lại cái Zoom bên lớp bên kia thì đang có một Zoom khác cũng đang diễn ra và cái chủ đề khác của chủ đề này ấy, thì chắc là cô tìm lại cái thông tin Zoom mà cô vào lớp bên kia đúng không? Okay, we said it's from primary school. okay. So what motivates your students to do well, do a good job at school? Xin mời thầy cô trả lời câu hỏi số 3. Thầy cô nghĩ điều gì giúp thúc đẩy học sinh của chúng ta học tốt lên? Thầy cô nghĩ là điều gì sẽ giúp thúc đẩy học sinh của chúng ta học tốt lên? Xong được chưa? Để lên xin để chồng. Create motivation for students. Xin phần ít nha. Nhưng mà là điều gì cụ thể hơn không ạ? Tạo hứng thú cho học sinh rồi, nhưng mà điều gì cụ thể hơn để tạo cái hứng thú cho học sinh để các em ấy học tốt lên? Primary school, primary teachers. So find something new to do in the classroom. Use games in classroom. Teachers praise, love from teacher for students. Yes, that's good. And games for my students also, and yes, the praise. They want to do well. Or well organize every activities and extra activities in class. Care for them, encourage them in learning. Yes, it's when they know you care. Teachers, be friendly. Use warm-up games for students. Praise, encourage students to learn. Talk with them. Yes. Okay, and then my next question is, what challenges do you face with motivating your students? Và cảm ơn các câu trả lời của thầy cô. Và thầy cô có thể chia sẻ thêm cái câu hỏi số 4 được không ạ? Và thầy cô phải đối mặt với những thách thức nào khi mà tạo động lực cho các em học sinh? Thầy cô phải đối mặt với những thách thức nào khi tạo động lực cho các em học sinh? There are so many answers for question 3. Use game. Oh, okay. Yeah. Those are good ideas to share.
Nice. Vâng, xin mời thầy cô có thể chia sẻ một vài những cái điều mà thầy cô phải đối mặt và những cái điều mà thách thức thầy cô khi mà thầy cô tạo động lực cho các học sinh. Well, the answer for question 3. Okay, so here's the chat. Student don't want to learn. Yeah. So like the different of the characteristic of the student. So when when the teachers just organize games, but some of them don't like the game, so it affects the other part of class. Yes. Mm-hmm. Student don't cooperate to the teachers, and the student are the ethnic group, so their Vietnamese is not good. So Okay. yeah, The language. really challenged me the language. We practice gratitude in learning of the students. Student is not hardworking, and the number of students in one class is too many. So many, yeah. Mhm. Okay, thank you. If another one comes up that you would like to share, please share it. I feel very connected to all of you because I experienced those same difficulties and with my students. We have the same challenges, and I think the same things motivate my students as well. Rất là cảm ơn những cái lời chia sẻ của các thầy cô ở trong cái chat box này. Thì tôi sau khi được nghe những lời chia sẻ này thì tôi thấy nhận ra một điều là học sinh của chúng ta kể cả ở Mỹ hay ở Việt Nam thì đều rất là giống nhau, và các thầy cô thì đều phải đối mặt với những thách thức giống nhau khi mà tạo động lực cho học sinh của mình. The dopamine pathway is responsible for motivation. It's responsible for our emotions and the way our brain functions, like prioritizing information and organizing information. Before I translate it, I want to share with you some answers. Sure. So many families do not care to the learning of the students. And student likes to like online on the internet more than study. Yes. Hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với các thầy cô về cái tác dụng của dopamine trong việc học tập. Thì dopamine là một cái chất dẫn truyền thần kinh, nó chịu trách nhiệm về một loạt các chức năng ở trong não bộ của mình, chẳng hạn như là chức năng về động lực, cảm xúc hay là chức năng vận động. Có thể là chúng ta có thể hình dung nó là, ví dụ là dopamine nó giống như kiểu nó chịu trách nhiệm về cái việc mà mình chọn cái thứ tự ưu tiên hay là cái khả năng tổ chức và cái sự linh hoạt của mỗi người. Dopamine controls our motivation, which inspires our behavior to want to learn, and it sends out reward signals in our brain. Và dopamine thì sẽ kiểm soát những động lực cũng như là truyền cảm hứng cho các hành vi học tập của các học sinh, và nó là một cái tín hiệu khoái cảm, một cái tín hiệu hưng phấn, một cái yêu thích chính ở trong não bộ. So these are like feel-good chemicals going through our brain with different pathways. It encourages us to act to achieve something good or achieve something bad. Dopamine thì
nó là cái chất dẫn truyền mà xuất phát từ não giữa và phân nhánh đến nhiều nơi bao gồm cả vào não của chúng ta, và nó là cái đường dẫn truyền khoái cảm quan trọng nhất ở trong não bộ. Và dopamine thì sẽ thực hiện cái nhiệm vụ của nó trước khi mà chúng ta cảm nhận được khoái cảm. Có nghĩa là công việc của dopamine là khuyến khích chúng ta hành động để đạt được điều gì đó tốt hoặc là tránh điều gì đó tồi tệ. So it looks like that, and it helps the brain connect in many different ways, which leads to better memory and better attention, better behavior. Thì cô có thể nhìn trên cái hình ấy, thì cái đường màu xanh da trời là cái đường mà dopamine hoạt động. Có nghĩa là nó là một cái chất mà nó ảnh hưởng đến nhận thức, nó giúp tác động đến nhận thức, trí nhớ, sự chú ý, hành vi hay cảm xúc và học tập. And for teachers, here are 7 ways to increase your dopamine, boost your dopamine. Và trong slide tiếp theo thì đây là 7 cách để mà chúng ta có thể tăng cường dopamine trong não bộ. One is to decrease caffeine like coffee and increase more water. Một cách đầu tiên để thầy cô có thể tăng cường dopamine đó chính là giảm nạp caffeine, tức là uống ít cà phê lại nhưng mà uống nhiều nước lên ạ. Eat less saturated fat. Ăn ít thực phẩm chứa chất béo bão hòa. Eat more protein. Ăn nhiều thực phẩm chứa protein hơn. Exercise more often. Tập thể dục thường xuyên hơn. Get more sleep. Ngủ đủ giấc. Even setting small goals for yourself and working to achieve them each day. Và các thầy cô hãy thử đặt ra và đạt được những cái mục tiêu nhỏ mỗi ngày, đặt ra những mục tiêu nhỏ thôi, làm những mục tiêu nhỏ trước. And finding ways to decrease my stress levels or và thầy your cô stress cũng level. nên tìm cách để giảm cái mức độ căng thẳng của chính bản thân mình. I found that managing my time and all of the tasks I had as a teacher, that helped to decrease my stress, and I learned to give some of my responsibilities to other people who wanted to help me. Và cái cách tôi thực hiện cái việc giảm mức độ căng thẳng là tôi tổ chức lại cái thời gian hoạt động trong ngày của mình, và tôi cũng nhờ cái sự giúp đỡ từ một số người khác để chính mình không phải ôm đồm quá nhiều việc, cũng như là khi mà sắp xếp được cái thời gian nó hợp lý thì cái mức độ căng thẳng của tôi giảm rất là nhiều, và tôi thấy rất là hữu ích cho bản thân. And ways to respond to stress to help you feel better would be many of these activities on the screen. Và dưới đây tôi cũng chia sẻ với thầy cô 7 cái cách để ứng phó với căng thẳng. Mindful breathing, which you can even do at the start of each class with your students if you don't have time to do it at home. Cách đầu tiên là thở có chánh niệm, có nghĩa là chỉ ngồi thở thôi, thở tĩnh tâm mà không muốn nghĩ cái gì cả. Thì cái hành động này thầy cô hoàn toàn có thể thực hiện cùng với các em học sinh ở lớp của mình, cả lớp, và cùng với thầy cô chỉ ngồi và tĩnh tâm, không suy nghĩ gì và thở. Movement, creative expression, even crying. Hoặc thậm chí là thầy cô có thể khóc cũng được. Crying is a good way to release stress, especially laughter. That's the best one, I think. Khóc thì là một cách để mà giảm cái sự căng thẳng rất là tốt. Hoặc là thầy cô có thể cười. Physical affection. You saw me hugging my little puppy earlier. Hoặc là một cách để động chạm cơ thể. Thầy cô lúc đầu Zoom, thầy cô có nhìn thấy tôi ôm con cún nhỏ của mình không ạ? And positive social connections. Và sử dụng một cách nữa là kết nối xã hội tích cực. Other things that you can do in the classroom to boost dopamine are listed here. They include music, reading to your students, just telling them a story from your childhood or reading an actual book. Và trong slide tiếp theo thì đây là một số chất để tăng cường dopamine mà các thầy có thể sử dụng ở trong lớp học. Nghĩa là một số cách thầy cô có thể dùng trong lớp học để tăng cường dopamine cho em học sinh. Thì là cái điều đầu tiên là các thầy có thể sử dụng âm nhạc ở trong lớp học. Khi mà các em đang làm bài tập thì có thể sử dụng âm nhạc để các em đấy làm
hứng thú cũng như là tập trung hơn vào cái bài tập các em đang làm. Hoặc là cách tiếp theo là các thầy cô kể một câu chuyện cho các em học sinh, đọc một câu chuyện hoặc là kể chính câu chuyện của bản thân mình cho các em học sinh để các em đấy được nghe và được thấy hứng thú trong cái câu chuyện đấy. Adding more humor, laughter into your class, and allowing students to interact with their peers. Thầy cô cũng trở nên hài hước và vui vẻ hơn khi mà điều hành lớp học của mình. And giving them more opportunities to move around in the classroom. Và các thầy cô cũng để cho các em học sinh tương tác với lại các bạn cùng nhóm của mình, các bạn học ở trên lớp của mình và thực hiện nhiều cái hoạt động vận động hơn cho các em học sinh. Giving students more opportunities for choice, which we'll talk about later. Tạo nhiều cái sự lựa chọn cho em học sinh có thể chọn lựa các hoạt động, và cái phần sự lựa chọn này chúng ta sẽ được chia sẻ trong phần sau nữa. And teaching students and adults to practice optimism, kindness, and gratitude. Và chúng ta là những thầy cô, là những người lớn rồi thì chính chúng ta hãy trở nên lạc quan, tốt bụng và biết ơn. Again, students can feel the stress of the teacher. So one of the things I tried to do to fight stress was to fill out a gratitude journal that I try to write in either every morning or every night before I go to bed. Các em học sinh thì thường cảm thấy rất là hứng thú khi mà được cùng giáo viên của mình làm việc gì đó. Vì thế mà tôi và các em học sinh của mình, tôi đã quyết định là thực hiện cái việc này cùng các em học sinh của mình vào mỗi buổi sáng ở trên lớp, là tôi làm một cuốn sổ biết ơn, và trong cuốn sổ này thì mỗi buổi sáng tôi viết một điều biết ơn vào đây cùng với các em học sinh của mình. It's just a notebook, but I also had my students doing it in the classroom, and it really increased their happiness for one another and for themselves. Và chúng tôi dùng là một quyển sổ nhỏ thôi, và tất cả chúng tôi dành những vài phút buổi sáng cùng với nhau và viết vào những điều biết ơn, những điều mà chúng tôi cảm thấy tạ ơn trong ngày hôm đó. Và tôi nhận thấy rằng cái việc này tạo ra hứng thú và tạo ra niềm vui rất là lớn cho các em học sinh. So in the chat, could you please respond? How do you like to increase your dopamine? Vậy thì đối với các thầy cô thì thầy cô thường làm gì để tăng dopamine cho chính mình, cho chính bản thân mình ạ? Thầy cô có thể nhắn vào rất tốt. The gratitude journal has really helped me, helps me not to complain so much when I realize I'm thankful for so many things. Và đối với tôi thì khi mà tôi thực hiện cái quyển sổ biết ơn đấy, thì tôi thấy là khi mà mỗi sáng tôi viết như vậy thì tôi cảm thấy mình càm ràm ít hơn, mình than vãn ít hơn rất là nhiều, và luôn cảm thấy là vui vẻ và hạnh phúc hơn nhiều khi mà chính bản thân tôi sử dụng cái điều đấy, và đấy là cách mà tôi để làm tăng dopamine cho chính tôi. Vậy các thầy cô thường làm gì để tăng dopamine cho mình ạ? Thầy cô có thể nhắn tin vào phần tin nhắn gì nữa. And I also like to take quiet walks. Và chính tôi để tăng cái dopamine cho mình thì là tôi cũng thực hiện cái việc đi bộ hàng ngày. And I like to end the evening watching something funny on the television, something to make me laugh. Và buổi tối khi mà trở về nhà thì tôi cũng xem một vài cái bộ phim hài hước, rồi là xem những cái vở kịch vui vẻ. So how about you? Còn các thầy cô thì sao? Các thầy cô làm gì để tăng dopamine, cái hormone hạnh phúc này cho mình, cho chính bản thân thầy cô? Okay, I see some answers. Like be humor with others. Do exercise, listen to music. Do exercise, listen to music. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Các thầy cô thường làm gì để tăng dopamine ạ? I want you to try to think about how you could do those things in your classroom. How could you do movement and music in the classroom? Và các thầy cô, tôi muốn thấy các thầy cô dùng những cái gọi là âm nhạc và những cái hoạt động như thế nào ở trong lớp của mình. So meet with friends, walk and listen to music.
take care of the like pets. Yes. Do the gardening. Yes, I like that too. Gardening. Yeah. Do exercise, dance, reading, yoga, listen to music. So in the class, I will tell a funny story to the students. Yes, that's good. Yeah. Play games with the students. Yes. They're great ideas. Cảm ơn thầy cô ạ. Cảm ơn câu trả lời của thầy cô ạ. Đấy là đều những ý tưởng rất là tuyệt vời trong lớp của mình và cho chính các thầy cô nữa. There is one more answer I want to share with you. The teacher said that in her class they will sing and dance together, do some warm-up activities. That all sounds good. Very good. Okay, so how can we increase dopamine levels in our students, especially when we have so much to learn and it feels like we are so far behind because of the pandemic? Và cảm ơn các thầy cô về những câu trả lời cũng như lời chia sẻ vừa rồi của thầy cô. Vậy thì ngoài những cách ra thì còn những cách nào khác để giúp chúng ta có thể tăng cái mức dopamine cho học sinh của mình hay không? Trong cái khoảng thời gian mà vậy như này mà chúng ta cứ phải hoặc là phải học online hoặc là phải ngồi cách xa nhau ở trong lớp học. We could do more movement, humor, and music to help release dopamine. If you're getting ready to teach something difficult, try to find a humorous or funny video to share with the students to grab their attention before they learn the hard topic. Cũng giống như chia sẻ của thầy cô thì chúng ta nên thêm những cái hoạt động vận động, rồi thêm những cái hài hước hay là âm nhạc, sử dụng âm nhạc ở trong lớp học của mình. Khi mà thầy cô mà có cái chủ đề gì đó mới thì tôi khuyến khích thầy cô nên sử dụng những cái có thể tìm những cái video, tìm những cái âm nhạc phù hợp cho cái chủ đề đấy và có thể sử dụng ở trong các hoạt động ở trong lớp của mình. Or if you could find a popular song related to the topic you are getting ready to study. And sometimes having your students write a song, those can be very good too. Hoặc là thầy hoàn toàn có thể dùng những cái bài hát mà rất là phổ biến bây giờ mà các em học sinh có thể biết và các thầy cô có thể biết để mở đầu cho cái bài học đấy của mình, và hoặc là thậm chí thầy cô có thể để các em học sinh tự viết những lời bài hát cho cái chủ đề mà chúng ta sẽ chuẩn bị học ấy. Students could create a movement or dance relating to a concept they are learning in history or a concept they are learning in science and present it to the class. Hoặc là thầy cô có thể cho phép các em học sinh tự sáng tạo các hoạt động vận động nhảy múa hoặc là bài hát theo chủ đề và biểu diễn trước lớp, hoặc là hoàn toàn có thể làm những cái experiment là cái gì nhỉ? Cái thí nghiệm khoa học ở trong lớp để có thể biểu diễn, để có thể trình bày trước lớp liên quan đến cái chủ đề chúng ta học ngày hôm đấy. Another one is jump rope in the air while reciting math facts. Và một cái cách rất là hiệu quả là khi mà các thầy cô cho các em học về các dữ liệu toán học thì thầy có thể để các em nhảy dây trên không trung. And I just have students pretend like 3 times 4 is 12. 3 times 5 is 15. Just something like that. Yeah, đấy là cách mà cô Jennifer cho các em học sinh nhảy dây khi mà ghi nhớ bảng số nhân ấy, 3 x 4 12, vừa nhảy dây như thế, vừa đọc cái ghi nhớ về cái bảng nhân như thế. So you don't actually need a jump rope for that one. You could also toss a ball around the room, have students, whoever catches it has to answer the question, or they have to ask the class a question and allow other students to answer.
Và một cách nữa khi mà hỏi các câu hỏi về nội dung các câu hỏi trả lời thì là các thầy cô để cho các em học sinh tung bóng quanh phòng. Khi mà học sinh này tung bóng đi thì các em học sinh tung bóng sẽ hỏi một câu hỏi thì các em nhận bóng kia với trả lời một câu hỏi, nhưng mà cái câu hỏi và câu trả lời này phải liên quan đến cái chủ đề mà ngày đấy thầy cô học. I've seen teachers write different questions on the ball, and wherever their hand lands, they have to answer the question that their hand touches. Một cái khác nữa là tôi sẽ viết những câu hỏi ở trên những quả bóng đấy, và khi học sinh đấy bắt được quả bóng thì tay các em mới đặt vào cái câu hỏi nào thì các em sẽ phải trả lời câu hỏi đấy cho chúng ta. But I prefer to let the students ask the questions because they do a very good job and it's less work for the teacher. Tôi thường thích sử dụng cái cách là cho các em học sinh tự hỏi và để cho một em kia trả lời hơn, bởi vì nó như thế nó kích thích cái sự sáng tạo trong câu hỏi của các em, và tôi nhận thấy là các em đã làm rất là tốt khi mà các em có thể tự hỏi và những em kia tự trả lời được. If you are teaching students a foreign language, like teaching your minority students to learn Vietnamese, one thing as an activity could be show a short, funny video that's in the target language, like show it in Vietnamese. And go ahead. Okay, thank you. Một ý tưởng cho các lớp học ngoại ngữ, ví dụ khi mà các thầy cô ở đây chủ yếu là những thầy cô mà hướng dẫn các em học sinh ở nhóm dân tộc thiểu số ví dụ học tiếng Việt chẳng hạn, thì khi mà các thầy cô cho các em đấy học tiếng Việt thì các thầy cô có thể chọn cái cách này là cho các em học sinh xem một cái video bằng một video hài hước một chút bằng tiếng Việt. And then to work on their language that they're learning, they would have to speak or communicate why they think the video is funny, but they have to say it in the target language. Khi mà thầy cô cho các em học sinh xem một video bằng tiếng Việt, sau đó các thầy cô yêu cầu các học sinh của mình là hãy diễn tả lại, nghĩa là nói lại tại sao các em ấy thấy video đấy nó hài hước bằng chính tiếng Việt mà bây giờ mình muốn các em ấy học. And another thing, if you have students who are just learning the language, sometimes they don't always have to write to respond. Sometimes they could draw a picture to show that they know the answer. Sometimes they could just speak the answer or maybe draw a comic or cartoon to show the concept. Đối với những học sinh mà mới học tiếng Việt thôi, với là các em rất là bé chẳng hạn, thì các em có thể chưa nói được hoặc là dùng lời thì diễn tả chưa có tốt, thì các thầy cô hoàn toàn có thể để các em vẽ lại cái giải thích lại cái lý do, vẽ lại cái video vừa rồi xem, hoặc là có thể vẽ để giải thích cái lý do tại sao các em mới thấy cái clip này hài hước, thì thầy cô hoàn toàn có thể để cho các em học sinh hoặc là tự nói ra, chia sẻ ra, trình bày ra những cái mà các em mới thấy trong cái video đấy, hoặc là một cách khác là để các em mới vẽ. Is another activity to learn grammar and punctuation would be to allow students to choose a section of a book that they like. They copy down just that part of the book, like a few sentences. They copy with no punctuation. Và ý tưởng tiếp theo thì là dành cho việc mà các thầy cô dạy ngữ pháp và dấu câu cho học sinh. Thì ở đây thì thầy cô yêu cầu các em học sinh chọn một cuốn sách mà các em thích đọc. Sau đó thì ở trong cuốn sách đó thì các em lại được phép chọn một đoạn văn ở trong cuốn sách đó và sao chép ra giấy. Nhưng mà khi mà các em sao chép ra giấy thì các em không biết dấu câu vào, có nghĩa là bỏ hết những cái dấu ở trong cái đoạn văn ấy đi. Then the teacher will collect them all and distribute them to other students. And it's the other students' job to insert punctuation so it is grammatically correct. Và các thầy cô giáo sau khi mà các em học sinh đã sao chép hết cái đoạn văn ấy ra và với không có dấu câu rồi, thì các thầy cô sẽ thu lại những cái mẩu giấy đó và phát lại cho các em học sinh khác, có nghĩa là làm sao mà các em học sinh mới này phải nhận được cái đoạn văn khác, cái đoạn văn mà các em đã chép. Sau đó thì là các em học sinh sẽ tự đọc lại cái đoạn văn đấy và thêm dấu câu vào từng đoạn văn. For math, you could allow students to choose something that interests them, such as recipes that they want to try or sporting
statistics, and they could convert the standard values into metric measurements. Và một cái ví dụ, một cái ý tưởng nữa để dành cho các thầy cô dạy toán học cho các em, để các em có thể học được về cái hệ thống đo lường, là thầy cô hoàn toàn có thể cho phép các em học sinh chọn một cái điều gì đó mà các em quan tâm. Ví dụ như là các em có thể chọn một cái công thức nấu ăn nào đó mà các em thích, hay là các em có thể chọn một cái số liệu thống kê nào đó, ví dụ trong thể thao chẳng hạn, mà các em yêu thích. Và sau đó thì các thầy cô yêu cầu các em học sinh chuyển những cái số liệu ở trong cái công thức nấu ăn, chuyển những số liệu ở trong cái số liệu thống kê đấy sang các số liệu giá trị tiêu chuẩn có liên quan đến các phép hệ đo lường, thì từ đó mà các em học sinh biết cách để chuyển những cái công thức, về chuyển những cái phép đo lường đấy ở trong toán học. And if you give students more choice, it can increase their dopamine. It helps them to build judgment and decision making skills. Và một cái tiếp theo là một cái cách tiếp theo là thầy cô có thể áp dụng và giúp học sinh tăng dopamine, đó là cho các em những cái sự lựa chọn khác nhau. Bởi vì là khi mà các em đấy phải lựa chọn thì các em đấy sẽ xây dựng được cái khả năng phán đoán và đưa ra quyết định của mình. But when you start with this, if you present too many choices at once, students will feel anxious and overwhelmed with too much freedom. They may fear that they will choose the wrong thing. So it is important when you begin this, maybe only give them 2 choices and gradually increase to possibly 6 choices. Yeah. Và đôi khi thì là các thầy cô đôi khi sẽ có một số học sinh cảm thấy thầy cô đưa ra quá nhiều lựa chọn, và các em đấy sợ và lo lắng, bởi vì là nhiều lựa chọn quá nên các em mới sợ chọn sai. Do đó mà đối với những học sinh mà các thầy cô cảm thấy là các em đấy sợ phải chọn lựa trong quá nhiều những cái lựa chọn mà thầy cô đưa ra, thì thầy cô đầu tiên hãy chỉ bắt đầu với từ 2 đến 3 sự lựa chọn, và sau đó là tăng dần lên theo thời gian để các em học sinh có thể cảm thấy là tự tin hơn trong cái việc chọn lựa. And I think we talked about this. Slowly add in more opportunities for more choices, and overall this will build student confidence. Và từ từ rồi các thầy cô mới thêm những cái lựa chọn vào để các em có thể được phép lựa chọn. Ban đầu bắt đầu từ 2 3, sau đó cứ tăng dần lên 4 5 6, thì lúc đó các em học sinh sẽ cảm thấy mình tự tin hơn trong cái việc lựa chọn và tăng dopamine hơn. Something that how I implement choice in my classroom, several things. I do something called choice board time. So it's a time, like independent time designated throughout the day. Maybe for 30 minutes per day, I have choice board time where students get to pick the activities they would like to do. Và để việc lựa chọn của học sinh trở nên nó hứng thú và nó thú vị hơn, thì là các thầy cô tôi đã sử dụng cái bảng lựa chọn ở trong lớp của mình. Thì tôi thường dành ra 30 phút. Tôi thường dành ra 30 phút hàng ngày ở trong lớp học để cho các em học sinh lựa chọn ở trên cái bảng trắng đấy, thường là có 6 lựa chọn. And when something is especially difficult in the classroom, I don't allow my students to give up, but I do allow them to work with their choice of partner or their choice of maybe a group of 3 or 4 when it is difficult. Khi mà có những cái sự lựa chọn nó khó, hoặc là có những cái nhiệm vụ hay là cái bài tập nó khó, thì tôi thường là không để các em học sinh tự lựa chọn một mình, mà tôi thường cho các em học sinh làm việc nhóm cùng nhau. Ví dụ nhóm 3, nhóm 4 chẳng hạn, thì khi mà các em làm cùng nhau, thảo luận cùng nhau, thì các em đưa ra những cái lựa chọn sẽ tốt hơn, và cái quyết định đấy sẽ dựa trên là cái quyết định của cả nhóm. Vì vậy mà từ đó mà giúp các em có thể vừa làm việc nhóm được và vừa tự đưa ra quyết định và có trách nhiệm với quyết định của mình. We spend about 15 to 20 minutes per day doing independent writing. And I let my students choose what they want to write about. Và tôi cũng thường là dành ra từ 15 đến 20 phút trong lớp của mình mỗi ngày cho các em học sinh tập viết. Và khi mà tập viết thì tôi cũng cho các em học sinh tự chọn cái nội dung mà các em muốn viết, tự chọn cái đoạn văn mà các em muốn viết là gì. And I
So one student might be writing about dinosaurs, and at the same time, another student might be writing a poem about her friend. Và tôi nhận thấy rằng là các em học sinh có những sự lựa chọn rất là đa dạng. Nhiều khi thì có những em học sinh của tôi chọn viết về con khủng long chẳng hạn, nhưng các em học sinh khác lại muốn viết về chính những người bạn của mình. And then for 5 minutes, at the end of the writing time, I have a time called Writer's Spotlight, where students get to share the work they created. Và trước khi mà kết thúc cái việc tập viết này thì 5 phút trước khi mà kết thúc thì là tôi thường là khích lệ các em học sinh sẽ chia sẻ những cái phần mà các em ấy đã viết được, nghĩa là chia sẻ cái thành quả mà các em ấy đã tập viết được, tập làm văn đấy. And I also allow them to play math games so they can build their skills, but I allow them to choose the game and I allow them to choose the difficulty level of the game. Và trong cái việc trong hoạt động liên quan đến toán học thì tôi thường là cho các em chơi game, chơi trò chơi liên quan đến toán học, cũng như là cho các em tự chọn cái mức độ khó dễ cho cái trò chơi đó. And if the teacher gets excited about the math game, then the students will get excited too. So I learned that. Và một điều lưu ý là khi mà chính giáo viên của chúng ta cảm thấy hứng thú với trò chơi đấy thì chắc chắn học sinh nó sẽ cảm thấy hứng thú. And another idea is problem-based learning, which is where students pick a problem to solve in the school or community and they work together to solve it. Và một cách nữa để tôi hướng dẫn các em học sinh có thể biết cách để giải quyết vấn đề là khi mà ở trên lớp tôi cho các em làm việc nhóm với nhau và cho các em học sinh chọn ra một cái vấn đề nào đó mà các em thấy là cần phải giải quyết ở trong trường hoặc là trong cộng đồng hay là trong lớp học của mình. Các em thấy sau đó là các em tự làm việc nhóm cùng nhau và tự cùng nhau giải quyết cái vấn đề đó. Thì đấy là cách mà học sinh có thể biết cách để giải quyết cái vấn đề của mình. There was a piece of playground equipment that was not safe, and so our students worked in a group of 4 to write a letter to our school administrators to ask for help in making it safer. Và tôi đưa ra một ví dụ là tôi cho các em học sinh thực hiện cái hoạt động giải quyết vấn đề này thì mà khi các em học sinh làm việc với nhau trong nhóm 4 thì các em đã quyết định là bởi vì là trong trường thì có cái thiết bị dụng cụ vận động ấy ạ, nó bị hỏng và các em ấy không sử dụng được thì các em đấy đã tập hợp lại với nhau và để đưa ra cách giải quyết cho cái việc đấy, đó là các em viết thư lên ban giám hiệu nhà trường và nhờ cái sự giúp đỡ của ban giám hiệu nhà trường để có thể sửa được cái thiết bị vận động đấy để các em có thể sử dụng. And this is what my choice board looks like for the reading, the language arts activities. Ở dưới đây trên màn hình các thầy cô có thể nhìn thấy đây là cái bảng lựa chọn mà tôi đã sử dụng ở trên lớp của mình cho cái giờ tập đọc và cái giờ học ngoại ngữ. So I will designate maybe 20 minutes to this time, and I make sure each student picks a choice of what they would like to work on. And then I check in with them to make sure they are all on task and provide help to them. Và trong vòng 20 phút đầu giờ thì tôi cho các em học sinh lựa chọn một trong cái 6 cái cách ở trên bảng này để các em đấy tự tập đọc, tự học. Và đương nhiên là khi mà các em học thì tôi cũng sẽ là cái người mà giám sát các em trong khoảng thời gian đấy để biết đấy đã làm đúng và làm đúng theo cái lựa chọn mà các em đã chọn. So I do sometimes change these activities based on what we're learning about, based on what the students are inspired to be doing. Và thỉnh thoảng thì tôi cũng thay đổi một vài những cái lựa chọn ở trên cái bảng này để những em học sinh của mình, để các em đấy có thể là được thay đổi những hoạt động rồi là các em ấy trở nên có tính sáng tạo hơn trong những hoạt động khác. But the typing club is just where students go to the computer to practice their typing keyboarding skills and they take turns doing that. Và trong khi mà
bởi vì tôi thay đổi những cái lựa chọn này thì tôi sẽ dựa trên cái việc mà các em ấy thích làm cái gì, thích học như thế nào, và cái điều mà các em muốn được làm, muốn được lựa chọn ở trong cái bảng này, thì đấy là cách mà tôi thay đổi những lựa chọn này. Và cái đầu tiên là cái typing club, là đây là một hoạt động mà tôi cho các em học sinh, cái trang web này là trên mạng, tức là cho các em học sinh trong vòng 15 phút được lên trên cái trang mạng này và học tập theo cái trang mạng này, nhưng mà chỉ giới hạn trong thời gian là 15 phút thôi. And another thing is whatever you are reading in the textbook with your students, you could allow them to make a skit or a little puppet show with hand puppets to retell the history lesson or retell the story. Và một cách khác là tôi cũng hay thường sử dụng đối với các em học sinh của mình trong giờ tập đọc, ví dụ như là học trong giờ văn, khi mà thầy cô giáo cũng như là các em học sinh vừa mới học được đoạn văn nào đó hay vừa tập đọc một đoạn văn nào đó, thì liền cho các em học sinh tạo một cái màn múa rối hoặc là diễn kịch lại cái đoạn văn hay là cái phần tập đọc đó, để các em ấy ghi nhớ được cái nội dung cũng như là ghi nhớ được những cái lời thoại ở trong đó. And that allows students who have many different abilities to be included in the puppet show. For example, the strong readers could be reading the story, and the students who don't read as well, they could be more of the artistic type or the type that's acting out. And then they're still learning the story. They're still gaining mastery of understanding it. And then I had one student who was in the special education classroom, and he could not participate with much, but I allowed him to be the photographer or the camera person. So he took like the phone or the iPad and he recorded the puppet show. And he was very proud. Và khi mà tôi cho các em học sinh làm thực hiện cái màn múa rối này thì bởi vì là các em học sinh để có những khả năng khác nhau, có những bạn thì có thể là các bạn ấy không diễn được, nhưng mà các bạn ấy đọc được, thì tôi để cho các bạn ấy làm những cái vai trò khác nhau ở trong cái vở kịch này, và các em phát huy rất là tốt cái vai trò của các em ở trong cái vở kịch. Ví dụ có bạn thì những bạn nào mà đọc to, giọng đọc to rõ ràng thì sẽ là những người dẫn chuyện, và những bạn nào mà có khả năng di chuyển tay thì là những là người mà múa rối hoặc là những người diễn kịch. Rồi có những bạn thì là sẽ trong cái vai trò là chụp hình lại chẳng hạn. Thì bởi vì trong lớp học của tôi thì có một cái em học sinh là em học sinh thuộc trường hợp đặc biệt, em đấy thì không thể em đấy khó để có thể mà ví dụ như là để đọc lời thoại hay là để đọc dẫn chuyện hay gì đó, nhưng vì các em không làm được những cái việc đấy thì tôi cho phép em đấy là trở thành một người chụp ảnh, và em ấy đã chụp ảnh cũng như là ghi âm hay là quay video lại rất tốt cái nhóm mà các em học sinh đấy tạo cái màn múa rối đấy. Vì thế mà các em nhờ ngoài cái việc mà tất cả các em học sinh đều có thể nhớ cái nội dung tập đọc, nhớ nội dung cái đoạn văn này, mà bên cạnh đó là các em còn thực hiện được những cái trách nhiệm cũng như là cái khả năng khác của mình khi mà cùng làm một nhóm với nhau. Thì tôi thấy cái lợi ích này như thế. And another choice was we were learning about magnets and exploring magnetism. So I had some books available and students worked together to see what would attract and with the magnets. Trong cái bài học mà tôi dạy các em về nam châm thì tôi cho các em thường là cho các em tôi thường sử dụng nam châm ở trong các giờ học cho các em. Thì thường là khi mà các em đọc được một cái đoạn văn nào đấy hay đọc được một cái thông tin ở trong sách nào đấy, thì tôi thường là cho các em ấy viết lại, tóm tắt lại cái thông tin ở trong một tờ giấy, sau đó là cho các em ấy dán lên trên những cái khu vực bảng, có nghĩa là giống như là một cái gọi là cái gì nhỉ, cái thu hoạch đấy, cái bảng thu hoạch những cái nội dung mà các em đã đọc được và các em hiểu cái gì, các em đọc được cái gì để các em ghi ở tờ giấy, sau đó các em dán lên trên bảng như vậy. But again, I only introduced one of the activities from the choice board at a time. I did not add new activities until I knew my students had good behavior management. Then I gave them more choice. So can you repeat that part? Yes. At the beginning of the year, do not give them all 6 choices. Only give them one choice, and then you can add more choices. Yeah.
ý của cô là trong những cái đầu năm học của chúng ta ấy, thì các thầy cô đừng bồm một phát mà cho một phát là 6 cái lựa chọn này luôn, thì học sinh cảm thấy rất là khó lựa chọn. Thì trong bắt đầu từ năm học thì bắt đầu từ những gọi là những cái thời gian rất là mới bắt đầu năm học ấy, thầy cô chỉ nên là cho các em học sinh 2-3 cái lựa chọn thôi, và sau đó các thầy cô hãng tăng dần những lựa chọn này lên. And for math, we have different math games, and I have 2 games to show you today. One of them is sorry. number top. Yeah. Và đối với việc dạy toán thì tôi thường cho các em chơi game trong khi mà học toán, để các em có thể biết cách học toán và biết cách làm phép tính. Thì ở đây có 2 trò chơi mà tôi muốn chia sẻ với các thầy cô. Trò chơi đầu tiên là number topic, trò chơi vị trí giá trị. Is it showing up for you? Yes. Thầy cô yên tâm, em sẽ gửi slide, mọi người không cần phải chụp màn hình đâu. It's not getting bigger. Oh, there we go. So number topic is a place value game, and it is to understand place value in 7-digit numbers. Trò chơi này thì là trò chơi mà để các em học sinh có hiểu được cái vị trí giá trị của cái vị trí của các con số. Ví dụ có thể hiểu được là con số này là hàng trăm nghìn, hàng chục, hàng triệu, hàng đơn vị ấy. And here are some numbers that you can cut out or you can make your own, but you need 4 of each number. Đầu tiên là thầy cô sẽ đây các thầy cô có nhìn thấy số 0, 1, 2, 3, 4, 5, 9 thì thầy cô cắt từng số ra một, số 0, số 1, số 2, số 3, số 4 cắt riêng ra, và mỗi số có nghĩa là gì nhỉ? Cắt 4 lần cái bảng 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ạ. Nghĩa là có 4 số 0, 4 số 1, 4 số 2, 4 số 3, 4 số 9, các kiểu như thế. The goal is to make the largest 7-digit number than the opponent. Và mục tiêu của trò chơi này là để cho các em người thắng cuộc thì sẽ là người mà tạo được một cái số mà có cái tạo được một cái số lớn hơn những người khác. Nếu mà là số lớn nhất thì sẽ là người thắng cuộc. So you shuffle the cards, and each player takes a card and places it in their spot on the place value mat. Đầu tiên thì là các thầy cô xáo trộn những cái thẻ số này với nhau và úp cái mặt số xuống, sau đó là cho các em học sinh lần lượt chọn 7 lá ở trong cái sấp giấy đấy. Like we have Ming is in the green numbers and Tao is in the red numbers. Ví dụ ở đây là khi mà các thầy cô cho các em học sinh chọn 7 cái số này thì là các em học sinh mới phải xếp ngẫu nhiên thôi, chứ không có cái mục đích gì cả, xếp ngẫu nhiên một con số đấy. Once the card is placed down on the mat, it cannot be changed. They cannot move it. Khi mà các em học sinh chọn 7 con số đấy rồi và các em học sinh xếp những con số lên thì các em mới không được thay đổi vị trí của những con số đấy. And after all 7 cards have been drawn and placed on the mat, the players read their numbers aloud and compare them. Và khi tất cả học sinh đã ngửa hết tất cả 7 con số lên thì các em học sinh đấy phải đọc con số lên trước cả lớp, và ai mà có con số lớn nhất sẽ là người chiến thắng. The player with the larger number wins the round, and then play that 5 rounds before the game is over. Chúng ta sẽ chơi trò chơi này 5 vòng và sẽ tìm ra 5 người thắng cuộc. So in this example, Tao's number is larger than Ming's, so Tao wins the round. Thế thì cô có thể nhìn cái ví dụ của bạn Minh và bạn Thảo ở đây, thì là khi mà các bạn đấy lật các con số lên thì con số của bạn nào lớn hơn thì sẽ là người thắng cuộc. Thì ở trong đây thì số của bạn Thảo lớn hơn, số màu đỏ ấy, lớn hơn và bạn ấy đã là người thắng cuộc. So there's that. And we go back to another game. Một trò chơi khác là có thể môn toán. Cái trò vừa rồi để cho học sinh có thể hiểu được cái giá trị của con số đấy. Còn cái trò tiếp theo sau đây. We did addition spin come up? Yes. Okay. One of the other games on the choice board is called addition spin. So you just have a piece of paper with 2 circles
you can fill it in with anything you want. Và trò tiếp theo là vòng quay phép cộng. Thầy cô sẽ vẽ hai cái hình tròn như thế này ở trên một tờ giấy, sau đó là chia thành các ô, và các ô như thế này. Tùy các thầy cô nhiều hay ít thì là tùy thầy cô, và thầy cô viết những con số vào, số to số bé thì cũng tùy thầy cô thôi ạ. And you can get a paper clip to put on the end of a pencil and flick it so that it will spin around and around. And whatever it lands on, you have to add from the first spinner and the second spinner. Thầy cô có thể đặt cái bút chì lên trên cái mặt cái hình tròn này, sau đó thầy cô quay. Khi mà bút chì quay vào cái số nào thì là học sinh này phải chọn cái số đấy. And after 5 rounds, the opponents will take all of their sums and add those together, so it creates a very large number. Nghĩa là cái này thì mỗi học sinh đã được một cái vòng tròn này, thì các học sinh ấy sẽ đặt cái bút chì, cái trò quay bút đấy thầy cô cho các bạn học sinh chơi cái trò quay bút đấy, thì các bạn ấy quay vào số nào thì các bạn ấy phải lấy cái số đấy, và qua 5 vòng quay như thế các bạn ấy cộng tổng tất cả 5 cái số đấy vào, và bạn nào có số lớn nhất thì đấy là sẽ là người chiến thắng. The player with the largest grand total sum wins the entire game. Cái người chơi có tổng con số lớn nhất sẽ là người chiến thắng, cái số lớn nhất là người chiến thắng. Once students understand the format of this game, teachers could create their own spinners. You could even put fractions on these, and students would have to add different fractions together, so they would have to convert. That could be very challenging. Yeah. Và các thầy cô hoàn toàn có thể thay đổi hoặc là biến cái trò chơi này thành nhiều những cái hình thức khác nhau. Ví dụ như là thầy có thể cho những cái con số của đơn vị đo lường đấy cho các em phải tính toán ra, để xem là tính toán ra các đơn vị đo lường khác thôi, để các em có thể biết cách chuyển đổi, rồi là biết cách cộng trừ nhân chia như nào đấy. Thì đấy là hoàn toàn các thầy cô có thể thay đổi và modify cái trò chơi đấy lại. And let me go back to my presentation. Oh, I don't think I did. Do you see my blue choice board or no? Yes. You do? Okay. So now do you see the next slide? It says, what is one way you could add student choice into something you already do in the classroom, or something your students already learn? Vậy thì các thầy cô có thể trả lời câu hỏi này được không ạ? Là thầy cô có thể chia sẻ cái cách mà thầy cô thêm cái sự lựa chọn của học sinh vào nội dung nào đó mà các em đã được học hoặc là được làm ở trong lớp của các thầy cô là gì ạ? Một cách để thêm sự lựa chọn của học sinh vào nội dung nào đó mà các em đã học trong lớp học. Thầy cô thường có cách nào để thêm cái sự lựa chọn để học sinh có thể lựa chọn, tự chịu trách nhiệm với lựa chọn đấy và cái nội dung mà các em đã được học hay được làm ở trong lớp? Thầy có thể trả lời vào phần tin nhắn nhé. Cái này để cho làm rõ hơn, tức là ở bên Mỹ khi mà các thầy cô đã có một cái mục tiêu của bài học hôm đó thì thường thì sau khi cô giáo nói rõ cái mục tiêu của bài học xong trên bảng thì họ sẽ chia ra các góc học khác nhau để cho các con sẽ tự lựa chọn một hình thức luyện tập. Ví dụ như là môn điện chẳng hạn ấy, thì mục đích hôm đấy là có thể là cô giáo muốn dạy cho các con, mục tiêu của bài học hôm đó là giúp các con nhận biết được là các tỉnh thành ở Việt Nam, ví dụ là như thế, và các tỉnh thành đó nằm ở phía ở vùng nào, miền Bắc, miền Trung hay miền Nam. Thì sau khi cái mục tiêu của bài học được đặt ra như thế thì cô giáo sẽ chia ra các góc khác nhau để cho các con luyện tập. Có những góc thì cô có thể để ra những cái tờ giấy để cho các con tập tô màu cái hình tô màu cái bản đồ Việt Nam. Có những cái góc thì cô giáo chỉ để cho mấy cái tờ giấy thì có tên các tỉnh sẵn, và đồng thời là đục lỗ. Ví dụ như các con có thể úp một mặt tờ giấy, ví dụ các con muốn xem ví dụ các con đoán là thành phố Hồ Chí Minh đâu thì các con sẽ chọc vào cái lỗ đấy, thì các con lật ngược lại tờ giấy để xem là
cái chọc của mình nó có đúng ở chỗ cái khu vực miền Bắc hay miền Trung hay miền Nam không. Đấy là một cách. Còn cái cách nữa thì các cô lại có thể là một cái góc khác, thì các cô cho những cái mẩu giấy có các tỉnh khác nhau. Đấy thì nhiệm vụ các con phải làm thế nào để là lắp ráp cái tỉnh đó vào cái vùng cho nó phù hợp. Ví dụ như là những cái mẩu con nó đề chữ các tỉnh khác nhau như Nghệ An hay là Lâm Đồng chẳng hạn, thì các con phải biết xem là vậy thì Nghệ An là đặt ở miền Bắc hay là Nghệ An đặt ở miền Nam hay miền Trung. Thì đấy là mỗi một cái bài học là có một cái sau khi nói ra rõ mục tiêu thì các cô sẽ chia ra các góc khác nhau như vậy. Vậy thì cô giáo có hỏi các thầy cô ở bên trên Lào Cai ấy, thì khi mà chúng ta có tiếp cận học sinh, ví dụ môn toán chẳng hạn ấy, thì mỗi một bài học thì chúng ta sẽ có một cái mục tiêu nhất định. Vậy thì sau khi ví dụ chúng ta dạy hướng dẫn các con rồi mà các con cũng chưa hiểu thì chúng ta có những cách nào khác không để học cách tiếp cận nào khác không, ví dụ như trò chơi hay ví dụ làm việc nhóm hay như nào đó để cho các con cuối cùng vẫn nắm được cái mục tiêu của bài học mà mình đề ra. Thank you so much. I just want to Jennifer explain Yes. like each lesson we have each subjects. So Yes. we approach one way, but it seems like the students do not clearly understand. Then how can we add more like a choice so that Yes. students So hard. Yeah. I know that, and that's a newer concept, right? Cô Jennifer, cô cũng chia sẻ là cái việc này cũng tương đối là thách thức đối với cô giáo, bởi vì mình luôn luôn nghĩ ra các phương án khác nhau để mà làm cho cái phương án tiếp cận các hình thức khác nhau để cho gây sự hứng thú các con. Có những các con thì có thể ngồi mình nghe cô giáo giảng lý thuyết luôn thì có thể hình dung được ngay, nhưng có những con lại biết cái kiến thức đấy thông qua các trò chơi, hay biết cái kiến thức đấy thông qua những cái câu đố của cô giáo chẳng hạn. Thì cái đấy là một trong thách thức. Thì các cô ở bên Lào Cai, các cô có thể chia sẻ một chút những cái phương pháp mà mình áp dụng trong trường hợp mà mình cần phải có cách tiếp cận khác đối với học sinh. Các cô có thể là đánh cái vào trong chat box thì bạn Thủy cũng sẽ dịch cho cô Jennifer. Đây là buổi trao đổi với nhau thôi. And I think as long as you do good behavior management of the choices and start small, you will have success. Cô cũng chia sẻ là một trong những cái yếu tố rất là quan trọng, đó là khi làm việc nhóm thì chia cái nhóm nhỏ với nhau, và đồng thời là có một số nguyên tắc để cho các học sinh làm việc nhóm nhỏ với nhau nữa. Và như vậy thì các con sẽ có những cái hành vi tốt và cái sự phối hợp tốt đối với cô giáo khi thực hiện cái nhiệm vụ của bài học. Another idea to increase dopamine is to have more brain breaks in the classroom. Một cách khác nữa và một cách khác nữa để các thầy cô có thể tăng cái lượng dopamine cho các em học sinh của mình, đó là thư giãn đầu óc, hay là cái từ chuyên ngành người ta là nghỉ ngơi trí não. The reason that we need brain breaks is that neurotransmitters, you only have so many of them, and they deplete after 10 minutes of continuing the same type of learning activity. Cái lý do để mà chúng ta nên thực hiện cái việc thư giãn đầu óc này là khi mà cái chất dẫn truyền thần kinh, những cái chất dẫn truyền thần kinh dopamine đấy, thì khi mà nó được thêm vào mỗi khớp thần kinh và nó sẽ bị cạn kiệt dần sau 10 phút. Vì thế mà khi mà chúng ta thực hiện cùng một cái hoạt động học tập, nghĩa là đang học môn toán và vẫn cứ đang trong cái giờ toán đấy, mà trong vòng 10 phút mà chúng ta 10 đến 15 phút mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục học cái môn đấy, thì cái chất dẫn truyền thần kinh, cái hứng thú đấy trong học tập đấy nó sẽ bị cạn kiệt đi. Vì thế mà chúng ta cần có cái thời gian nghỉ ngơi và thư giãn đầu óc để có thể làm mới lại và làm tăng thêm cái lượng dopamine cho các em học sinh của mình. And mainly just if it's primary students, a brain break should happen every 10 to 15 minutes. If it's middle, like secondary students, they can go 20 to 30 minutes without a break, but they still need one after 30 minutes. Và theo nguyên tắc chung thì là đối với những học sinh cấp 1 thì chúng ta thường sau mỗi 10 đến 15 phút học tập thì chúng ta nên cho em học sinh nghỉ ngơi, thư giãn đầu óc một lần. Còn đối với những em học sinh cấp 2 thì chúng ta cũng nên sau từ 20 đến 30 phút thì cho các em nghỉ ngơi và thư giãn một lần.
And these are very short breaks that only last about 2 to 5 minutes. Và dưới đây thì tôi xin giới thiệu với thầy cô một vài cái trò chơi cũng như một vài cái hoạt động rất là ngắn thôi. Mình chỉ mất tầm 2 đến 3 phút thôi để có thể cho các em học sinh, để thầy có thể sử dụng để cho các em học sinh thư giãn đầu óc sau một cái khoảng thời gian dài học tập. The first one is called statue freeze. Cái trò chơi đầu tiên là trò chơi tượng. Ask students to move around the room by hopping, skipping, walking, or on the tips of their toes. Thầy cô yêu cầu học sinh di chuyển xung quanh phòng bằng cách nhảy lò cò hoặc là nhảy chân sáo, đi bộ hoặc là đi bằng ngón chân. And then the teacher thinks of an animal and the teacher says, be a statue of a, and you could say lion, and all of the students have to freeze and act like a lion. Và tiếp đó thì thầy cô sẽ suy nghĩ và nghĩ đến một con vật nào đó, sau đó thầy cô sẽ hô cho tất cả học sinh phải thực hiện là hãy đóng băng thành một con sư tử chẳng hạn, thì tất cả học sinh phải đang di chuyển là phải dừng lại và phải tạo hình thành một con sư tử. And the students have to hold that pose in place until the teacher says, unfreeze. Và các học sinh thì phải giữ nguyên cái tư thế, cái vị trí, cái hình ảnh mà cái con mà các em đang đóng ấy, cho đến khi mà thầy cô hô là băng tan. So we're going to try this, if you would please. If I say be a statue of a snake, how could you act? Và bây giờ các thầy cô sẽ cùng thực hiện trò chơi này với tôi nhé. Nhưng mà để thực hiện được thì xin mời các thầy cô phải bật màn hình, bật camera lên ạ. Thì thực hiện trò chơi này chúng ta mới nhìn thấy nhau. Bây giờ tôi sẽ hô là hãy đóng băng thành hình con rắn, thì thầy cô sẽ đóng băng như thế nào để thành hình con rắn ạ? Yes, so everyone be a snake. Okay, that's good. You're a cobra. He's a cobra snake. Yes, that's good. And unfreeze. Oh, sorry, unfreeze. Okay. Be a statue of a bear. Hãy biến thành hình con gấu. Cái cô hô là cái gì? Hình con gấu. Unfreeze. Okay. Băng tan. So that's just a very quick brain break called statue freeze. Và đấy là một cái trò chơi rất là ngắn thôi để thầy cô có thể thư giãn đầu óc cho em học sinh. The next game is called quiet zoo. Students will go into small groups of maybe 3 or 4. Có thể trò chơi tiếp theo là tên là sở thú tĩnh lặng. Thầy cô sẽ chia học sinh của mình thành các nhóm nhỏ, nhóm 3 đến nhóm 4. Vậy yêu cầu các thầy cô chia học sinh thành nhóm nhỏ trước ạ. And the students can think of any animal that might be in a zoo, but they cannot tell their group members. Then when the sorry, go ahead. Yeah, thank you. Và sau đó thì là các thầy cô yêu cầu các em học sinh tự chọn cho mình một con vật nào đó và không được nói với các thành viên của nhóm mình, chỉ tự chọn cho riêng mình thôi. When the teacher allows, each student will act like that animal while their classmates in their group guess their animal. Và khi có hiệu lệnh, giáo viên đưa ra hiệu lệnh thì các em học sinh sẽ im lặng và diễn tả cái hành động của con vật mà mình đã nghĩ đến đấy, và để cho các bạn cùng lớp đoán xem đấy là con gì. Okay. And then this next one is called behind back shapes. Trò chơi tiếp theo là trò chơi tạo hình sau lưng. If you have a paper that you can rip up, a paper that you can tear, go ahead and grab that right now, something small. Bây giờ xin mời thầy cô sẽ cùng thực hiện cái hoạt động này cùng với tôi. Xin mời thầy cô trước tiên là sẽ đi tìm cho mình một cái mẩu giấy nhỏ nhỏ, giấy gì cũng được, giấy mà thầy cô có thể xé bỏ đi ấy, giấy nhớ hay là cái giấy gì trước mặt thầy cô. Xin mời thầy cô đi tìm một mảnh giấy cho mình ạ. I'll give you a minute, a moment to go get something. Yeah, I tell teacher that. Xin mời thầy cô đi tìm một mảnh giấy cho mình, mà giấy phải xé được nhé thầy cô nhé. Mảnh giấy bất kỳ. Em có giấy đây rồi. Thầy cô đã có giấy trước mặt chưa ạ? Okay, looks like many people have something.
And if your students are learning online and they need something fun to get them moving, this is a great one to do on Zoom. Tôi nhận thấy rằng là kể cả khi mà học sinh học online hoặc qua một mình máy tính ấy, thì cái hoạt động trò chơi này cực kỳ là hữu ích và rất là vui để cho các em học sinh có thể thư giãn đầu óc 1-2 phút trong suốt cái thời gian bài học của mình. So the object of the game is you have to put the paper behind your back and tear the paper into the shape that the teacher calls out without looking. Và cách chơi trò chơi này như sau, thì các thầy cô sẽ để cho các em học sinh cầm tờ giấy này và phải để đằng sau lưng của mình, để cả hai tay ra sau lưng và để tờ giấy ra sau lưng và không được nhìn cái tờ giấy đó. Và khi mà các thầy cô yêu cầu các em học sinh xé cái tờ giấy này theo cái hình mà thầy cô muốn các em học sinh xé, nhưng không được nhìn và chỉ để đằng sau lưng để xé thôi. We're all going to try to make a heart shape. That everyone tear their paper into a heart shape behind your back. Bây giờ thầy cô hãy để tờ giấy sau lưng mình, cái tờ giấy vừa nãy thầy cô tìm ấy, thầy cô để tờ giấy sau lưng và bây giờ tôi thách thức các thầy cô xé tờ giấy thành hình trái tim. Để xem sau 1-2 phút thầy cô có xé được thành hình trái tim không ạ? Xin mời thầy cô. Go ahead and try it, but you have to hold the paper behind your back while you do it. Chúng ta có how many 30 seconds? Yeah, that's good. 30 seconds. Chúng ta có 30 giây nha để chúng ta xé hình trái tim, sau đó chúng ta tất cả đưa sản phẩm của mình trước màn hình nha. Rồi, cảm ơn các thầy cô. Bắt đầu. Oh, that guy in the pink shirt got it. Good. Có vẻ như thầy nói là how did he do that? Đẹp luôn. How did the guy in the pink shirt do such a good? You all are doing a great job. I don't think mine's thầy là gonna tiểu look học so số good. 1 Simakai, thầy siêu, thầy xé hình trái tim của 2 hình luôn ý. Ôi các thầy cô xé được, em cũng xé được. Mine's better than the last time I tried. So there we go. That's funny. Không ngờ có một lớp này và bọn em xé không được đẹp lắm, nhưng hôm nay sẽ đã tiến bộ hơn rồi. Students can share what they made with each other, and it's a very quiet brain break. You could also try to ask them to make a star. That would be difficult. Khi chúng ta hướng dẫn và yêu cầu các con làm cái điều này thì cái thứ nhất là chắc chắn là cái não của các con là cái sự tập trung rất là cao độ để vào hoàn thành cái nhiệm vụ xé cái hình đấy theo cái yêu cầu của cô giáo. Và cái thứ hai nữa là kể cả như trong trường hợp mà chúng ta dạy online thì như thế là các con thay vì ngồi nghe một cách thụ động, các con đã có một cái sự tương tác đối với thầy cô để làm cho các con có một sự hứng khởi trở lại đối với bài học. Yeah. Go ahead. Okay. And next one is called the Rainstorm. Trò chơi tiếp theo tên là mưa bão. So students are just going to make the sound of a rainstorm while they're at their desks. And to start off the rainstorm, you just tap on your desk with one finger, everyone in the class. And then the teacher will say 2 fingers. So everyone taps on the desk with 2, and then 3, and then 4, until finally when you get to 4, it will sound like a very loud storm with everyone in the class doing it. Và trò chơi này thì rất là dễ, là các thầy cô khiến các em học sinh ngồi ở trên bàn học của mình, kể cả học online đều vẫn có thể làm được cái này. Thì là các thầy cô lần lượt yêu cầu học sinh gõ từ 1 ngón tay đến 2 ngón tay, 3, 4 ngón tay ở trên bàn, cứ dần dần như thế, thì giống như kiểu tiếng mưa nó to dần đấy ạ. Thì là cứ gõ một ngón trước, sau đó là 2 ngón. Thì thầy cô phải hô cho các em học sinh là đầu tiên là 1 ngón, 2 ngón, 3 ngón, 4, 5, 6 ngón gì đấy. Thì cái tiếng mưa bão nó cứ to dần như thế. So that would look something like 1, and then 2, and then 3 on the desk. So then to make the sound of the storm getting softer, you just work your way backward all the way down to 1 again. Và đây cái ví dụ thầy cô vừa nhìn cô Jennifer làm qua màn hình ấy là gõ 1, 2, 3, 4, 5 ngón gì dần, sau đó là muốn cái tiếng mưa nó nhỏ lại, chúng ta lại đếm ngược lại từ 10, 9, 8, 7 hoặc là 5, 4, 3, 2, 1 thì là tiếng mưa sẽ nhỏ dần, lớn dần hoặc nhỏ dần, tùy theo cái sự hô của thầy cô là bao nhiêu ngón tay. Do you see the next slide too? It says Yes. Jennifer, you want to try okay. the storm? Yeah,
do you think we can try it even though we would unmute ourselves? Everyone would unmute? Just wait a little bit, I will unmute all the participants. Okay. Các thầy cô, bây giờ mình thử chơi cái trò mưa bão nhé. Xong rồi thầy cô bật mic này, em tắt mic, em bật mic cho thầy cô rồi đấy. Mọi người bật mic xong rồi chơi thử trò chơi này đi ạ. Let's try. Okay, everyone tap with just one finger. Một ngón tay trước ạ. Một ngón tay. Now try 2 fingers. 2 ngón ạ. Chứ mà thầy cô đập không phải thầy cô vừa đập ngón tay cái bàn ấy. 3 fingers. 3 ngón ạ, đập dưới bàn đi ạ. Không ạ, cái trò chơi này khi mà cô giáo nó bảo là 1 ngón, tức là mình dùng cái 1 ngón tay là trúng bàn này. Nếu cô giáo bảo 2, tức là mình sẽ bị 2 ngón tay trúng bàn. Now go down to 3 again. One. There, now the score is quieted. Oh yeah, that's something wrong with that. Very good. Oh, we need some rainstorm. Và cái khác là các con sẽ tưởng tượng ra được cái tốc độ của mưa rơi, rồi cái mưa rơi nặng hạt, cái mưa rơi nhẹ nhàng, hay là cơn mưa đã đi qua. Thì bằng cái cách gõ là tạo ra tiếng gõ ngay trên bàn, thì cái trò chơi này thì không yêu cầu các con phải di chuyển ra khỏi chỗ, mà khi mà tất cả các con trong lớp cùng nhau đập bàn bằng ngón, 1 ngón hay 2 ngón hay 3 ngón theo nghĩa là cô giáo, thì các con sẽ tưởng tượng ra cảnh mưa rơi, kích thích cái não của các con, một vị trí tưởng tượng rất là tốt. Please unmute. Okay, the next one is called a dance party, and this is where you will just play a lively song. Oops, I had a mistake there. Lively song, and have a 1-minute dance party. Sorry about that. Hoạt động tiếp theo là hoạt động là bữa tiệc khiêu vũ, hoặc là bữa này cái này có nghĩa là thầy cô mở một đoạn nhạc dài sôi động và cho các em 1 phút để có thể nhảy nhót hoặc là có thể khiêu vũ theo cái điệu nhạc đấy. Another game is called Opposite Sides. Students can do this one from their desk, and have students try to blink with their right eye while snapping with their left hand, their opposite hand. Và trò chơi cái hoạt động tiếp theo tên là hướng đối diện. Thì cái này thầy cô hoàn toàn có thể cho học sinh không cần phải di chuyển ra khỏi bàn, có thể ngồi yên tại bàn để làm. Hoặc qua Zoom như này thì hoạt động này cũng rất là dễ. Đầu tiên là các thầy cô yêu cầu học sinh chớp mắt phải trong khi mà búng tay trái như thế này. Go ahead and try it. Các thầy cô thử đi ạ. Nheo mắt phải và búng tay trái. And then try to switch sides. So this one's much more difficult for me. Sau đó là ngược lại là nheo mắt trái và búng tay phải. Em không nheo ở mắt trái luôn. I can do my I cannot either. I can only blink. I can on the one side. So that's kind of fun. And đây là cách mà chơi trò chơi này ạ. The next one is called Scribble Stories. Một hoạt động tiếp theo là hoạt động tạo câu chuyện ngược ngoặc. And students will hold coloring tools like a pen or pencil or crayon in 2 hands, 1 in each hand, and they will scribble to paper to the beat of a song anything they want for 30 seconds. Chơi này thì là chơi như sau, thầy cô sẽ cho các em học sinh 2 tay, mỗi tay cầm một cái bút như thế này, và các em có một tờ giấy ở trước mặt nữa, và sau đó các em trong vòng 30 giây để các em có thể vẽ bất kỳ một cái hình nào, hoặc là viết một cái gì đó, vẽ bất kỳ một cái gì đó ở trên cái tờ giấy đấy, nhưng mà phải dùng cả 2 tay để vẽ cùng một lúc. And then have them pair up with another student to see if their scribble pictures resemble anything familiar like a spider or a heart or a turtle.
Và các thầy cô nhớ là cho các em học sinh vẽ theo cái nhịp bài hát để các em đấy vừa học được nhịp điệu mà các em này vừa tuân thủ được theo cái thời gian mà chúng ta đưa ra. Sau đó là khi mà các em ấy vẽ xong thì các thầy cô cho các em đấy ghép cái bức vẽ của mình, ghép cái bức vẽ của mình với học sinh khác để xem là nó ra cái hình điều gì hay là có thấy giống cái gì đó mà các em ấy tưởng tượng ra được hay không. The next one, I like this one a lot. It's called hot hands. Cái phần hoạt động tiếp theo là cái hoạt động mà tôi rất là thích, đó là hoạt động những bàn tay ấm áp. If you're teaching and your students start to look tired or bored, have them rub their hands together vigorously until their hands feel warm. Và cái hoạt động này thì khi mà thầy cô mà đang dạy trên lớp học mà thấy học sinh có vẻ uể oải rồi, có vẻ mệt mỏi rồi, đang không tập trung nghe giảng rồi thì thầy cô hoàn toàn có thể hướng dẫn các em học sinh làm hoạt động này là And then ask them to close their eyes and gently place their hot hands over their eyes. Đầu tiên là thầy cô cho học sinh xoa hai tay vào nhau cho nó ấm lên, thật ấm lên, sau đó là nhắm mắt lại và yêu cầu các em học sinh nhắm mắt lại và đặt cái bàn tay ấm lên trên mắt để thư giãn. And have them breathe deeply and relax. So, you know, if your class is maybe being a little wild or crazy, this will help calm them down as well. Yeah. Và khi mà các em học sinh đặt tay lên mắt như này thì thầy cô yêu cầu các em học sinh hít thở thật sâu và thư giãn khi thực hiện động tác này. Và tôi nhận thấy là khi mà cho học sinh thực hiện động tác này thì các em đấy rất là thích thú, nó vừa các bạn ấy vừa im lặng, giáo viên cũng đỡ nghe ồn ào hơn, nhưng mà các em học sinh lại vừa im lặng và vừa giống như là các em ấy được thư giãn đầu óc một chút và quay trở lại việc học thích thú hơn rất là nhiều. So let's try it. Let's just rub your hands. Xoa tay thật ấm. Does it feel hot? Thầy cô thấy now put them over your eyes like this and take a deep breath. Và hít thở thật sâu để thư giãn. Helps you feel a little calmer. And then you can get right back to teaching. Như là thầy cô đã cảm thấy thoải mái hơn một chút. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại việc học nhé. Maybe a few rounds of that and then teach again. Tôi nghĩ là thầy cô cũng để các em học sinh làm như thế một vài lần để cho các em thấy được thở, được bình tĩnh lại, được thư giãn. Lastly, consider planning nothing. Just let the kids chatter for a few minutes before bringing them back to attention. I know sometimes that sounds like off-task behavior, but sometimes students do just need a few minutes to connect. Và cái hoạt động cuối cùng mà thầy cô có thể sử dụng của các em học sinh đó là mình không làm gì cả, cho các em học sinh mình đang học nhưng các em học sinh nghỉ ngơi một tí và cho các em học sinh nói chuyện phiếm hoặc là ngồi nói chuyện với nhau hoặc là ngồi không làm cái gì cả, tạm thời dừng cái hoạt động học tập trong một vài phút hoặc là có thể nói chuyện thật vui vẻ với nhau để trước khi mình tiếp tục bài học. Thì đây là một cách cũng rất là hiệu quả cho các em học sinh. Even just shifting the type of activity you're doing, that's a brain break too. Và tất cả những cái hoạt động cần cho việc thư giãn đầu óc, thầy cô là chỉ cần thay đổi cái hoạt động mà đang diễn ra trên lớp học thôi. Thì khi mà thầy cô thay đổi cái hoạt động khác, cái hoạt động nó vui vẻ, cái hoạt động nó khác cái hoạt động mình đang dạy học đi, thì là làm một cách để có thể bổ sung cái chất dẫn truyền thần kinh này trên não bộ của em và các em sẽ cảm thấy hứng thú hơn cho cái việc học tập tiếp theo. Other brain break ideas would be to read from a book or practice jumping rope. Students could, sorry, go ahead and translate that. Và có một cái phần slide trước thì là có ghi là một số hoạt động vận động mà thầy cô có thể sử dụng cho các em học sinh, đó là chỉ cần cho các bạn ấy đứng dậy, duỗi tay chân rồi là vươn vai các thứ thôi, thì là một cách để các em đấy có thể tăng thêm cái hứng thú trong học tập và thay đổi cái hoạt động học tập trước đó đi rồi. Thêm một những cái cách những cái ý tưởng slide tiếp theo thì là những cái ý tưởng cải thiện tâm trạng khi mà thầy cô cho học sinh thư giãn đầu óc. Thì là cách đầu tiên này có thể thầy cô cho các bạn ấy đọc lớn tiếng một cuốn sách nào đó liên quan đến chủ đề bài học và hoặc là cái đoạn văn đấy nó thật là hấp dẫn hay là vui vẻ thì cho các em học sinh đọc lớn tiếng cái đoạn văn ấy lên. You can have students move in ways that they think a character in literature that they've studied might
act at a special event like at the Olympics, the Summer Olympics. Bên cạnh cái việc đọc lớn tiếng đấy, thầy cô cũng các bạn ấy nhảy theo cái bài hát hoặc là nhảy theo một cái chuyển động của một cái đoạn nhạc nào đó. Và tiếp theo nữa thì cũng các thầy cô có thể yêu cầu các học sinh đó là diễn lại theo những cái nhân vật lịch sử hay là những nhân vật ở trong đoạn văn mà các bạn ấy vừa được học, diễn lại rồi là hành động lại cái hành động mà cái nhân vật đã làm, hoặc là đọc lại lời thoại của nhân vật đấy, hoặc là diễn tả lại cái hành động mà cái nhân vật ở trong sách sinh học hay là toán học hay là văn học mà các em hay là sách lịch sử mà các em ấy vừa được các thầy cô dạy. Let me skip through this one. Many of you talked about something that motivates students is to give students praise. Và cái phần đầu lúc mà tôi có hỏi các thầy cô về cái cách mà thầy cô tạo hứng thú cho học sinh ấy, thì tôi thấy một vài thầy cô đã đưa ra cái cách tạo hứng thú là thầy cô đưa ra cái lời khen ngợi các em học sinh của mình để tạo hứng thú thêm trong việc học tập của các em học sinh. You need to have more positive interactions than negative interactions with your students. They say 5 positive interactions for every 1 negative one. Và cái cách tôi đưa ra ở đây để cho thầy cô có thể đưa ra cái sự phản hồi và khen ngợi, thì trong khi mà các thầy cô khen các em học sinh, trong khi mà các thầy cô gọi là phê bình các em học sinh một điều gì đó, thì bên cạnh đó thì hãy đưa ra 5 cái lời khen ngợi tích cực cho các em học sinh đấy. Nghĩa là khi mà thầy cô là phê bình một điều thôi, nhưng mà các thầy cô phải đưa lại 5 cái điều tích cực cho chính em học sinh kia. Praise their effort rather than the outcome of a task. And just reassure students that some tasks are very difficult and it's okay to not do well or fail sometimes. Và các thầy cô cũng nên nhấn mạnh điều này là trên lớp học thì đôi khi thì các thầy cô hoặc là đôi khi sẽ có một cái bài tập hay là cái nhiệm vụ nó rất là khó đối với các em học sinh, và các em đấy có thể là chưa làm được, thì các thầy cô cũng nên khích lệ và khuyến khích các em học sinh rằng là điều đấy là không sao cả, bây giờ các em chưa làm được nhưng mà các em phải cố gắng, các em hãy cố gắng cho những lần sau, cũng như là dù bây giờ các em chưa làm được đấy thì các em phải giống như là biết chấp nhận rằng là mình bây giờ mình chưa làm được nhưng mà sau đó thì mình sẽ làm được. Nghĩa là các thầy cô phải dạy cho học sinh làm sao các em mới biết đối diện được cái thất bại mà các em đã chưa làm được, để các em ấy biết chấp nhận cái kết quả đấy và cố gắng hơn. Một cái ví dụ rất là đơn giản thôi, khi mà đôi lúc các cô đưa cho một cái bài học, một cái bài tập mà các con nó rất là khó giải, thì khi mà các con thường đưa những cái bài tập đến nộp cho cô giáo thì gần như là cái bài sai chẳng hạn. Thường thì lúc đó thì thay vì chúng ta chú tâm luôn vào cái kết quả cuối cùng của bài học, đó tức là gì, là các con nó chưa ra đáp án đúng, thì lúc đấy cô giáo có một cái sự khích lệ rất lớn đối với các con, bằng cách là cô biết là bài này rất là khó, nhưng mà tuy nhiên cô khen con là đã nỗ lực bằng cách là cô đã thấy con đi hỏi bạn khác. Cái thứ hai nữa là có thể mình khen là cô khen con là cái sự trung thực của các con, là thay vì con đi chép bài của bạn khác hay lấy một lời giải sẵn để nộp cho cô, thì con đã trung thực, con đưa ra những cái tờ giấy trắng mà hoặc cái bài giải mà nó chưa đúng theo cái yêu cầu của cô giáo. Tức là mình cố gắng trong cái thay vì cái kỳ vọng của mình là kết quả cái bài tập đấy là phải đúng. Thế tuy nhiên khi các con nộp cho mình thì lại không đúng, hoặc là giải thì nó hơi hoặc các con thậm chí là bỏ giấy trắng. Nhưng mà trong cái tình hoàn cảnh như thế, chúng ta hãy cố gắng là tìm ra những cái điểm tích cực để khen các con đây là gì, là cái sự nỗ lực các con đi hỏi thầy cô này, sự trung thực của các con là không đi chép bài hay là chép sẵn một cái lời giải gì đó để nộp lại cho cô, để cho rằng con hoàn thành nhiệm vụ, nhưng đấy không phải là kiến thức của con. Cái này rất là khó, nhưng mà mình sẽ cố gắng trong từng hoàn cảnh thì thầy cô sẽ cố gắng tìm ra được cái điểm tích cực để mà khích lệ các con. So modeling that, it's how we respond to the failure that matters the most. Chúng ta như vậy thì chúng ta đã giúp cho học sinh là gì? Là dám đối mặt với sự thất bại và cái cách vượt qua thất bại của các con. Model and tell students about how you handle stress and frustration, like how you take maybe some deep breaths or taking a walk
slowing yourself down when you're frustrated. Và một cách nữa là thầy cô có thể chia sẻ với các học sinh là các thầy cô hoàn toàn có thể làm mẫu hoặc là gợi ý với các em học sinh về cách mà các thầy cô xử lý căng thẳng hay là xử lý cái thất vọng của bản thân mình. Ví dụ như chính bản thân tôi thì khi mà tôi có căng thẳng hoặc là khi tôi cảm thấy thất vọng điều gì đó thì tôi thường hít thở sâu, đi bộ và hoặc là làm những việc đấy chậm lại thì để cảm thấy mình không có căng thẳng quá nhiều, thất vọng quá nhiều. Tôi thường chia sẻ cái cách mà tôi làm như thế đối với cho các em học sinh, bởi vì khi mình chia sẻ như vậy thì cái mối quan hệ của mình với học sinh gần gũi hơn và các em học sinh cũng biết rằng là giáo viên thì đôi khi cũng có căng thẳng, cũng có thất vọng chứ không phải là giáo viên thì là không có những điều đấy, thì các em giống như là được kết nối và được gần gũi hơn với giáo viên của mình và các em học được những cách mà chúng ta đã thực hiện. Could take photographs of your students working together and smiling, and put them up around your classroom so they're reminded when they need to be motivated when things are difficult. Và một cách nữa tôi thường hay sử dụng là tôi chụp ảnh cái khoảnh khắc mà các em học sinh đang mỉm cười và đang rất là vui trong quá trình học tập hay thực hiện hoạt động hay là làm bài tập nào đó, cũng như là tôi chụp lại những hình ảnh mà các em ấy đang hoạt động, đang làm bài tập rất là chăm chỉ, và sau đó là tôi in những ảnh ấy ra, tôi trưng ở trong lớp học để cho các em ấy nhìn thấy là mình đã có những khoảnh khắc rất là đẹp như thế này, và các em ấy cái đấy là một cách để tạo động lực cho các em trong những cái việc làm bài tập tiếp theo cũng như là thực hiện hoạt động tiếp theo trong học tập. And I know that we are about out of time, so I'm just going to skip to the end of my presentation here. Và tôi biết là đã hơi quá giờ của thầy cô rồi, thì đấy là thầy cô cho xin vài phút nữa thì mình chia sẻ nốt cái phần cuối này của slide. For you as teachers and for me, we need to think about how we can increase our dopamine so that if we are happy, then our students will be happy. Và nãy giờ chúng ta đã nói về cách để làm tăng cường dopamine cho các em học sinh rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nói cùng nhau về cái cách để mà chính chúng ta là những giáo viên để tăng dopamine cho bản thân của mình. Bởi vì khi mà chúng ta có hứng thú trong việc giảng dạy thì các em học sinh cũng cảm thấy là được truyền năng lượng tích cực và có hứng thú trong việc học tập. We shared some of these earlier, but drinking less caffeine, making a gratitude journal, taking more walks and doing more physical activity. Một số hoạt động mà tôi gợi ý ở đây là thầy cô hãy uống ít những đồ uống chứa caffeine hơn và có thể thực hành cái việc viết nhật ký về lòng biết ơn vào mỗi ngày, hoặc là thầy cô có thể đi bộ nhiều hơn hoặc là hoạt động thể chất nhiều hơn. And at the bottom, something that's very important is communicate your personal progress and results to your other colleagues in your school. And yes, go ahead. And then what's even better is make it your goal to praise and recognize the work of your other colleagues. Và thầy cô cũng nên sắp xếp các theo thực hiện một số hoạt động khác là sắp xếp và ưu tiên các nhiệm vụ mà thầy cô để đạt được nhận, có nghĩa là sắp xếp và đặt những mục tiêu nhỏ trước và sau đó là thực hiện, cũng như là đạt được những mục tiêu nhỏ. Mỗi khi mình đạt được mục tiêu thì mình sẽ cảm thấy hưng phấn hơn để tiếp tục đặt những mục tiêu khác, hoặc là thầy cô có thể thêm một cách khác là chia sẻ với lại các đồng nghiệp của mình về những cái điều mình đang gặp phải, để chính khi mà mình nói ra mình chia sẻ những cái điều mà thất vọng, điều mệt mỏi ra thì những thầy cô giáo khác có thể giúp trong việc lắng nghe, và từ đó thì mình sẽ là tăng cái dopamine cho mình và giảm bớt những căng thẳng mệt mỏi đi. Hoặc là một cách khác nữa để mà thầy cô hoàn toàn có thể sử dụng đó chính là khen ngợi và công nhận cái công việc của đồng nghiệp của mình. If you make it a point to praise the work of your colleagues, you will see them light up with happiness, and that will immediately give you a dopamine boost. Và tôi nhận thấy cái điều này rất là hữu ích khi mà tôi hoặc là khi mà thầy cô khen ngợi hoặc là công nhận cái công việc của các đồng nghiệp khác, thì chúng ta vừa là giúp cái đồng nghiệp của mình cảm thấy vui vẻ và cảm thấy hứng thú trở lại trong công việc dạy học, và cũng chính bản thân mình được ảnh hưởng khi mà thấy các thầy cô hoặc là các đồng nghiệp của mình vui vẻ. Thì đấy là thực sự đây là một cách mà có lợi cho đôi bên của chúng ta để cùng nhau làm tăng dopamine và tăng hứng thú cho chính giáo viên là chúng ta và cũng như là giúp học sinh của mình.
And with that, does anyone have any questions or anything they would like me to talk more about before we end our session today? Tôi biết mặc dù là đã hơi quá thời gian của các thầy cô rồi, nhưng mà nếu các thầy cô nào còn câu hỏi gì thì xin mời thầy cô cứ tiếp tục nhắn tin vào phần chatbox, hoặc là bây giờ em ăn như nhé, thầy cô có thể hỏi luôn cho nhanh ạ. Thầy cô nếu mà còn câu hỏi thì mời thầy cô cứ nhắn tin vào phần chat ấy. Em sẽ đọc và dịch cho các thầy cô. So many messages in the chat box say that thank you so much for the meaningful sharings, and it's helped them a lot so the teacher can use it in their classroom. So thank you so much. Well, thank you for spending your time with me. And I also just want to say thank you, GVI, for making this connection happen. You all are so wonderful. Thank you. You're welcome. Thank you so much for your energy, your love to teacher here. We really appreciate that because the way you share to the teacher that help them to create more meaningful activity for the student. And Yeah. I see a lot of comments. They said they want to get the recording, the video, so that they can learn more and apply what you just make the class more active. So lots of Yes. the comments. Thank you so much. So meaningful. I will be using them too, and we will partner together as we try to make the classroom more motivating for all of our students. So I wish you well. Cảm ơn các thầy cô đã dành buổi sáng chủ nhật của mình là tham dự cái buổi diễn đàn này, và hy vọng là các thầy cô sau buổi hôm nay thì sẽ có một cái thông tin đó để có thể giúp các cô trong cái công tác giảng dạy ở trường. Xin cảm ơn. Thầy cô trước khi thầy cô thấy trước khi mình rời đi, thầy cô có thể bật camera cho xin một kiểu ảnh không ạ? Từ hôm qua em chưa chụp được kiểu nào. Okay, I will take a picture, so please stay and I take a picture. Yeah, xin mời thầy cô bật camera đi ạ. Để em chụp ảnh. Thầy cô nhắn tin nó hiện lên em không chụp. Xin mời thầy cô ạ. Chuẩn bị ạ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Cảm ơn thầy cô rất nhiều ạ. Cảm ơn các thầy cô. Hẹn gặp lại thầy cô. Thầy cô yên tâm.